Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách mà mình làm bánh canh nè, bánh canh dai hay là bánh canh tươi tự làm ở nhà, vừa đơn giản vừa nhanh. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh canh nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 400g bột năng nha, là một gói bột năng á. Bên đây là mình có một gói bột gạo thì mình dùng là 500g bột gạo lọc. Đây là cái loại bột làm bánh bò. Thêm muỗng cà phê muối nữa cho bánh canh nó đậm đà. Các bạn sẽ cho hết gói bột gạo vào trong thau nha. Nếu mà không có bột gạo lọc thì dùng bột gạo mịn cũng được luôn. Còn phần bột năng thì mình chỉ cho vô phân nửa thôi, còn phân nửa thì các bạn chừa lại. Mình sẽ thêm muối vô luôn nè. Rồi bây giờ mình cho vào 1 lít nước. Thì tổng cộng bột mình dùng là 900g thì mình dùng 1 lít nước. Còn nếu các bạn thích mà bánh canh của mình nó có độ hơi mềm mềm hơn thì dùng 1,2 lít cũng được nữa. Còn ở đây mình thích nó dai dai nhiều nên mình dùng 1 lít. Khuấy đều lên cái nha, cho bột nó hòa tan kỹ một cái. Bột gạo lọc thì nó không có hôi, mình không có cần phải lọc nước bỏ. Còn nếu các bạn dùng bột gạo mịn có thời gian thì cứ lọc cái nước trong ở trên bỏ đi. Bây giờ sẽ lọc lại qua cái rây cho nó mịn hơn, tại vì trộn bột sợ nhiều khi nó cũng còn lợn cợn nè. Tại cái bột hạt này thì nó hơi khó tan hơn bột mịn. Vậy là được rồi. Đó, phần bột của mình nó hòa tan kỹ vậy nè. Và để khử cái mùi bột cũng như là bánh canh nó thơm hơn thì mình cho vào đây 1 miếng chanh nhỏ. Rồi các bạn thêm vào đây muỗng canh dầu ăn nữa. Mình chỉ cần trộn đều lên, không có cần phải để nghỉ gì đâu. Còn nếu có thời gian thì cứ để yên 15 phút. Bây giờ mình sẽ bắt lên trên bếp luôn ha. Phần bột mình đã hòa tan kỹ là mình bắt lên trên bếp, mình để ở mức lửa trung bình thôi. Các bạn cứ đẩy đều vậy nè. Bột này mình sẽ lấy trùng cho nó đặc lại. Bắt đầu nó có cái hiện tượng hơi dính dính cái đáy nó chảo rồi đó. Mình thấy nó cũng hơi đặc đặc từ từ đó, cứ khuấy đều. Khuấy được một chút nữa thì bắt đầu nó đặc nhiều hơn, và lúc này thấy nó sẽ hơi nặng tay hơn chút. Các bạn cứ làm cho nó đặc lại luôn ha, không có sợ nó ốc trâu đâu. Tại vì phần bột năng mình còn chừa lại sau á. Đây mình thấy không có còn nước nữa là được rồi, nhắc xuống luôn. Rồi các bạn cho cái phần bột năng còn lại vô nè. Mình cho vậy là giúp cho bột của mình nó nhanh dẻo mịn và nó không có ốc trâu. Chút nữa mình nhồi lại nó cũng dễ nữa, phần bột nó mịn dữ lắm. Mang bao tay vô ha. Các bạn có thể thoa chút xíu dầu ăn, rồi cái mình nhồi cho nó dễ. Trong lúc mà bột còn nóng như nè, các bạn đừng có để cho nó nguội nha. Nóng mình nhồi nó dễ lắm, nó mịn và nó không có bị lợn cợn nữa. Còn các bạn chờ nguội là chút xíu bột nó bị khô nó cứng khó nhồi. Mình nhồi chút xíu thì mình thấy nó mịn và nó quyện thành một khối dẻo vậy nè. Nó không có quá cứng nha, nó mềm mềm mịn mịn á. Mình sẽ dùng đây là cái khuôn lò xo, khuôn ép bánh canh hoặc là bún hoặc là bánh lọt luôn. Mình chọn cái lỗ ở mức dừa là làm bánh canh. Bây giờ sẽ lấy cái cục bột các bạn cho vô. Cái khuôn này thì khoảng gần 200.000 thôi. Các bạn mua ở trong phần mô tả video kênh mình có bán nha. Mình xài cũng lâu lắm rồi đó, cũng bền lắm á. Bắt cái nồi nước vừa sôi tim thì các bạn sẽ ép bột vô. Không có cần phải sôi bùng quá nha, sôi tim là được rồi. Ép nhẹ vô. Rồi cái mình lắc cái khuôn cho cái sợi bột nó rớt xuống. Và bây giờ thấy nó nổi lên trên vậy nè ha. Cứ để yên, mình luộc đến khi nào mà nó chín. Rồi cái ép tiếp vô luôn. Một nồi nước nếu mà nhiều thì mình có thể ép 2 đến 3 lần cái khuôn bột. Còn nếu mà các bạn bắt cái nồi nước ít thì mình ép 1 lần thôi. Mình cứ để yên, mình luộc cho nó chín. Cái cọng bánh canh của mình nó sẽ trong hơn chút và nó nổi lên trên mặt là nó chín. Vớt nó lên thì thả vào trong cái thau nước để rửa phần bột lại nha. Cho bột nó không có bị hôi và giúp sợi bánh canh nó trong hơn. Cái rửa thêm một nước nữa để cho sợi bánh canh nó sạch. Thì các bạn để qua ngày hôm sau nó cũng không có bị hôi bột. Cứ thả qua. Ở trong cái phần mô tả video mình có để chi tiết đường link mua sản phẩm, các bạn có thể bấm vào để mua.
hoặc là mình bấm trực tiếp vào cái ảnh kênh ha, rồi cái chuyển đến cửa hàng thì có nhiều sản phẩm hơn lựa chọn và mua ủng hộ mình với nha. Mình cứ thả qua mình rửa cho nó sạch, sau đó thì mình hãy vớt nó lên. Các bạn chuẩn bị cái rổ cho nó cái lỗ hơi to to một chút, mình vớt lên cho nó nhanh nhỏ nước xuống á, thì cái sợi bánh canh nó sẽ khô ráo hơn, nó không có bị ẩm ướt. Rồi cứ để yên vậy nha, chờ cho nó khô. Để yên cái rổ bánh canh cho nó ráo thì quay qua bên đây mình chuẩn bị cái phần tép. Tép này mình đã lột sạch vỏ rồi, bây giờ mình sẽ đập cho nó dập dập ra để băm lại để làm nấu bánh canh tôm ăn ha. Băm sơ sơ thôi, không có cần phải nhuyễn quá đâu. Cho vào chảo dầu ăn nè. Bây giờ các bạn cho hành tím và tỏi băm vô, mình phi thơm lên. Rồi cái lấy cái phần tép hồi nãy đó cho vô, mình xào vậy nó ngọt mà nó thơm. Mình sẽ thêm vào đây thêm nửa chén thịt nữa ha. Thịt nạc này mình xay sẵn nè, các bạn cũng cho vào mình xào thì cái nồi bánh canh của mình nó ngọt ngon, vừa có tép vừa có thịt. Xào cho nó săn thì thêm vào 1 lít nước cốt dừa lõn thôi ha. Còn cái phần nước cốt đặc thì cho vào sau. Rồi bây giờ các bạn nêm nếm nè, mình sẽ nêm hạt nêm, thêm một ít muối nữa. Còn ăn bột ngọt thì mình thêm vô một chút bột ngọt. Cuối cùng là nước mắm ngon. Rồi bây giờ vớt bánh canh ha. Bánh canh nãy giờ mình để một chút xíu mà nó cũng hơi xe, cái mặt nó ráo nè. Bánh canh dai ngon lắm. Vớt thả vô trong cái nồi nước súp luôn. Chưa gì mà thấy nó bay cái mùi thơm rồi đó các bạn. Một cái mùi bánh canh miền Tây quyến rũ nồng nàn luôn. Nếu ăn hết thì các bạn thả vô mình nấu hết, còn ăn không hết thì cứ để yên ha. Mình nấu phân nửa, còn phân nửa chừa lại. Một chút nữa mình sẽ chỉ cái cách bảo quản. Cho nó sôi lên cái nữa ha. Rồi các bạn sẽ lấy cái phần nước cốt dừa đặc nhất mình cho vào sau để giúp cái nồi bánh canh nó béo ngon. Còn nếu mà cái bước này các bạn không có thích ăn béo nhiều thì bỏ qua luôn. Mình chỉ cần dùng nước cốt dừa một lần thôi cũng được. Rồi bây giờ có thể thử lại ha, mình nêm nếm lại cho nó vừa miệng mặn mặn ngọt ngọt. Rồi cái thêm hành lá và ngò rí vô. Vậy là nồi bánh canh đã sẵn sàng rồi. Một cái món bánh canh miền Tây đơn giản mà ai ăn cũng rất là thích luôn. Các bạn thấy ngon quá ha. Sợi bánh canh mình làm kiểu này dù là ngâm ở trong cái nồi nước súp lâu nó vẫn không có bị mềm, mà nó dai dai ngon lắm. Làm kiểu này mình thấy nhanh lắm các bạn, chỉ cần 15 phút là các bạn đã có được cái rổ bánh canh ngon rồi. Thêm khoảng 10 phút nữa để nấu cái nồi chè bánh canh tôm này nữa. Thì vỏn vẹn không tới nửa tiếng đồng hồ, ai cũng có được cái món ngon ngay tại nhà. Nếu mà nhà mà có bột sẵn các bạn cứ thử ha. Bữa nào thèm ăn mình cứ lấy ra mình nấu, không có cần phải chạy đi mua. Canh thì nó dai dai mềm mềm. Hòa cùng với cái nước súp nó ngọt từ tôm ngon lắm các bạn. Lâu lâu ăn lại cái bánh canh tuổi thơ nè. Còn cái phần bánh canh này các bạn cứ để yên ở trong rổ vậy nè. Mình để cho nó ráo nước thì ăn qua ngày hôm sau luôn ha, không có bị hôi gì đâu. Sợi bánh canh vẫn dai ngon. Còn mà mình làm nhiều quá muốn ăn lâu thì các bạn cho vào trong cái bọc mình để vào trong ngăn đông tủ lạnh, khi nào ăn đem ra mình chỉ cần luộc lại là mình có bánh canh ăn rồi. Thì bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.